Bật mí kinh nghiệm khi mua chung cư lần đầu tiên. Hiện nay, việc tìm mua chung cư để đảm bảo yêu cầu về an toàn, tiện ích và tài chính là bài toán nan giải đối với nhiều gia đình trẻ. Không có kinh nghiệm, thiếu kiến thức có thể dẫn đến tình trạng mua chung cư không đủ pháp lý, khủng hoảng tài chính. Đầu tiên cần phải cân nhắc đến yếu tố tài chính. Nên mua chung cư khi có bao nhiêu tiền vẫn là đề tài được dư luận quan tâm, do nhu cầu sở hữu nhà ở vẫn rất cao. Việc tài chính chưa đủ 100% để mua nhà hầu như ai cũng mắc phải. Nhưng hiện nay, nhiều ngân hàng sẵn sàng cho vay tới 70% giá trị căn hộ. Tuy nhiên, việc mua nhà chỉ nên diễn ra khi tình hình tài chính khả quan. Số tiền vay càng lớn cũng đồng nghĩa với việc các nghĩa vụ thanh toán nợ gốc và lãi cũng sẽ càng cao. Vì thế, người mua cũng nên cân nhắc đến một tỷ lệ vay phù hợp. Tiếp theo là kiểm tra pháp lý dự án. Mua chung cư cần bỏ ra số tiền tương đối lớn. Vợ chồng trẻ thường không mạnh về tài chính nên phải kiểm tra kỹ lưỡng các giấy tờ pháp lý để tránh bị lừa đảo, tiền mất, tật mang. Hiện nay, trên thị trường bất động sản đã xuất hiện nhiều trường hợp các dự án căn hộ liền kề, mặc dù người dân đã vào ở được hàng chục năm nhưng vẫn chưa được cấp sổ đỏ, không ký được hợp đồng mua bán. Những trường hợp này sẽ để lại rủi ro rất lớn về pháp lý và quyền lợi đối với người mua nhà. Ngoài ra, có không ít trường hợp khách hàng đã đặt cọc, đóng từ 50-70% tiền mua nhà nhưng dự án chậm tiến độ, đến hạn vẫn chưa bàn giao được cho khách hàng. Tiếp theo, chọn chủ đầu tư uy tín. Một kinh nghiệm mua chung cư nữa không thể bỏ qua đó là chủ đầu tư có uy tín, có đáng tin cậy hay không. Vì chủ đầu tư cũng như nhà thầu, đơn vị thi công sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến tính pháp lý, chất lượng nhà ở, tiến độ thi công của toàn bộ dự án. Tiếp theo là còn xem xét đến tiện ích nội ngoại khu. Điểm để mọi người lựa chọn sống trong chung cư là được sử dụng những tiện ích ngoại khu đi kèm như công viên, hồ bơi, khu mua sắm vân vân. Vì thế, bạn nên ưu tiên lựa chọn chung cư đáp ứng được những điều kiện này. Nếu với mức tài chính không cho phép thì mới suy xét đến những chung cư chỉ đáp ứng nhu cầu nhà ở, không có tiện ích ngoại khu. Bên cạnh đó là hệ thống an ninh chung cư. Hệ thống an ninh là một trong những kinh nghiệm mua chung cư được nhiều người chia sẻ nhất, vì nó ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe, tính mạng và chất lượng cuộc sống của mọi thành viên trong gia đình. Bạn cần quan sát xem hệ thống phòng cháy chữa cháy của chung cư đó có đảm bảo không, có được xem xét bảo trì thường xuyên hay không, đơn vị quản lý, đội ngũ bảo vệ có theo dõi vận hành chung cư nghiêm ngặt hay không, đặc biệt là có phản ứng nhanh để xử lý kịp thời các tình huống khẩn cấp không. Bên cạnh đó là mức phí quản lý và chi phí đi kèm. Chi phí quản lý và chi phí đi kèm như phí đổ rác, phí gửi xe, phí giữ vệ sinh chung vân vân, xem có thỏa đáng với chất lượng, có phù hợp với mặt bằng chung so với các chung cư cùng tầm giá ở khu vực hay không. Trên đây là một số kinh nghiệm khi đi mua chung cư lần đầu tiên. Xin cảm ơn quý anh chị đã quan tâm lắng nghe và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.